Chào bạn, có một khán giả nêu ra một vấn đề là có phải mỗi ngày đều có bị ngồi sổ không? Mình thấy ngay cả mỗi ngày đều có thể bị ngồi sổ, chúng ta cũng không cần lo lắng thái quá. Các bạn có biết quái vật Spaghetti không? Đó bắt nguồn từ một vận động xã hội mang mục đích chiêu đùa tôn giáo vào năm 2005. Bang Kansas của nước Mỹ cho phép trường học giảng dạy thiết kế thông minh thay thế cho thuyết tiến hóa. Đó có nghĩa là không giảng dạy cho học sinh rằng sinh vật là tiến hóa theo thời gian mà là được sáng tạo bởi thượng đế. Cho nên có một nhóm người vì muốn chiêu đùa chính sách này cho nên tuyên truyền rằng nếu thế giới là được sáng tạo bởi thượng đế, thế thượng đế trong nội tâm của họ có thể là một quái vật Spaghetti, tại vì dù sao không có ai có thể chứng minh thượng đế có tồn tại và hình dạng là như thế nào. Cho nên không có ai có lý do phủ định thượng đế có thể là một quái vật Spaghetti. Sau đó có nhiều người thấy thú vị cho nên sáng lập một giáo Pastafarianism. Tuy nhiên, họ chỉ muốn chơi thôi. Thế các bạn tưởng tượng một chút, nếu có một ngày nào đó rất tin vào quái vật Spaghetti, ngày đó tin rằng vì sùng bái quái vật Spaghetti, ngày đó bắt buộc mình mỗi ngày đều phải ăn Spaghetti. Nếu không có ăn thì có nghĩa là không ngoan đạo. Quái vật Spaghetti sẽ giảm trừng phạt cho mình. Cho nên ngay cả ngày đó ăn Spaghetti ăn đến buồn ối rồi, nhưng vẫn bắt buộc mình mỗi ngày ăn Spaghetti. Xin hỏi bạn, ngày đó có bị ngồi sổ không? Mình tin rằng đa số ngày đều sẽ thấy có. Thế có tạo vấn đề nào không? Có, vì bắt buộc mình ăn Spaghetti, cho nên rất đau khổ. Thế có tạo vấn đề cho bạn không? Hình như là không có, thậm chí là không có tạo bất cứ vấn đề gì cho người ta. Ngày đó chỉ bắt buộc mình ăn Spaghetti, không có bắt buộc người ta ăn Spaghetti. Tương tự với đạo lý này, nếu một ngày bị ngồi sổ, bất cứ bị ngồi sổ một cách vớ vẩn như thế nào, nếu hậu quả chỉ là có ngày đó tự chịu thì sẽ không có tạo nên bất cứ vấn đề gì cho người ta. Thì chúng ta cũng không cần đi đặc biệt quan tâm ngày đó có bị ngồi sổ hay không. Điều đáng quan tâm là một ngày bị ngồi sổ nhưng bắt buộc người ta chịu hậu quả. Thưa quý vị, trong tổ óc của mỗi người đều có một thế giới lý tưởng của riêng mình. Chúng ta có thể phát hiện, trong tình hình bình thường, đa số người đều không có năng lực áp dụng lý tưởng của mình vào hiện thực. Chỉ có trong tình hình cách mạng, đó mới có khả năng, và đó mới đang lo sợ. Các bạn có biết sách Tâm lý học đám đông không? Tác giả là Gustave Le Bon. Ông ấy là một người Pháp và phản đối lại hậu quả của cách mạng Pháp. Ông ấy nhận thức rằng cách mạng Pháp có mang mục đích phá hoại trật tự xã hội cũ và tạo nên trật tự xã hội mới. Trong đó, người ta sẽ bị đồng miên để phá hoại những cái tượng trưng trật tự cũ, ví dụ cục cảnh sát hay kiến trúc chính phủ. Trong vận động, người ta sẽ biến thành đám đông. Họ sẽ dần cơ thả ra những tình cảm mà bị áp bức rất lâu, dần cơ làm những chuyện xấu mà họ bị cấm làm trong khi xã hội có trật tự. Đó chính là vì sao sau khi cách mạng Pháp bùng nổ, có nhiều hành động bạo lực xuất hiện. Trong cuốn sách khác Tâm lý của cách mạng, Gustave Le Bon tiếp tục chỉ ra rằng trong cách mạng Pháp có nhiều người tự xưng mình đại diện lý tính và muốn tiêu diệt chế độ mê tín cũ, nhưng nếu nhìn kỹ hơn về hành động của họ thì sẽ thấy rằng tâm lý của họ hoàn toàn không lý tính mà là có kiểu huyền bí và không thể đối mặt với hiện thực. Ông ấy đặc biệt nêu ra một tâm lý là tâm lý Jacobin. Jacobin vốn là chỉ một câu lạc bộ chính trị trước cách mạng Pháp. Sau cách mạng Pháp, thế lực này thăng tiến trong quốc hội. Lãnh tụ nổi tiếng nhất của họ chính là Robespierre. Ông này tạo nên thời đại khủng bố khi ông ấy kiểm soát quốc hội. Ông ấy hạ lệnh tử hình mấy bề người mà ông ấy thấy là kẻ thù của cách mạng. Khi đó, thế lực Jacobin muốn sử dụng quyền lực của chính phủ Trung ương để hoàn toàn thay đổi xã hội cũ. Họ loại bỏ nhiều chế độ cũ, chủ yếu là giáo hội công giáo và chế độ đẳng cấp quý tộc. Đó tạo nên nhiều sự hỗn loạn trong xã hội, tại vì người dân không quen với chế độ mới. Khi đối mặt với sự hỗn loạn, Robespierre không có nghĩ rằng đó là vì cách làm cách mạng của họ quá liều lĩnh, không phù hợp với tình hình thực tế nhiều lắm, mà lại nghĩ rằng đó là vì trong xã hội có nhiều người cố ý tẩy chay cách mạng, làm phiền cho chính phủ. Họ là kẻ thù của cách mạng, vì vậy ông ấy hạ lệnh tử hình họ, nghĩ rằng sau khi những kẻ thù chết rồi thì cách mạng chắc sẽ thuận lợi. Tác giả Gustave Le Bon chỉ ra rằng cách suy nghĩ của Robespierre chính là một ví dụ điển hình của tâm lý Jacobin.
Cụ thể là sau khi nhìn thấy lý tưởng của mình không phù hợp với thực tế, không có đi nghi ngờ lý tưởng mình có phù hợp với thực tế hay không, mà là giải thích hiện thực một cách bóp méo để phù hợp với kỳ vọng của mình.